A Khách Thiên Kiều, ngày mai em sẽ khăn gói lên đường về Mông Cổ. Không, em không về, em không về Mông Cổ. Nếu em không về thì tên mã phu này sẽ chịu cực hình kinh khiếp nhất. Cố Thạc Xuyên, nếu tiểu thơ còn thương xót cuộc đời tên nô lệ thì xin tiểu thơ về lại với quê hương. Ở lại nơi đây càng thêm khổ, tôi không còn lại gì tất cả. Thôi chiến bại rồi đành chịu bó tay thôi. Người tiên đưa ta về lại quê hương với ca trắng vui mờ. Mặt trời lên cao, em hãy lo thu xếp lên đường. Mai mốt đây khi trận chiến tàn, anh sẽ về bên em để cùng nhau sum họp và sẽ mang quà về riêng tặng cho em. Đường quang sang còn xa xăm dịu dời, ngựa chồm chân đang hí rộn bên ngoài. Xin tiểu thơ đừng nán lại nơi này, Khách Thiên Kiều, tại sao em khóc? Không biết nữa, chắc có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu, mà người ấy là ai? Tại sao em khóc? Một người trai xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Một người xa lạ, thôi hết rồi. Anh chúng ta, anh làm sao vậy? Em yêu là có tội phải không anh? Không. Yêu nhau không bao giờ có tội, nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu anh ôm ấp mãi trong tim. Mà giờ đây đã muộn màng rồi, anh có còn gì
đâu. Để nhớ thương kỷ niệm trong đời, mình đã một thời chắc chiêu, trong tuổi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì, anh đã buồn đã khổ gì và từ bao lâu rồi, cho mãi đến ngày hôm nay. Đã từ lâu anh muốn nói một điều quan trọng, nhưng vẫn ngậm câm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sâu vì yêu. Cũng như anh em là kẻ ngày chinh phạt đang ngủ trên yên vào hiểm ra nguy, chưa bao giờ biết sợ sao bóng lạnh ca tâm hồn. Nhìn anh chiều trôi lòng cũng sắp xe buồn, lòng dũng tốn chợt mềm yếu khi một lần đối diện với tình yêu. Chú xa anh đã yêu, thì chắc là anh hiểu được lòng em. Chợt bỏ yên cương rồi đau kém cho tóc mày tô mà môi trồng. A Khắc Thiên Kiều, có phải em và người ấy đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ta cũng dần xem em là kẻ là người xa. Kẻ mình yêu lại hận hờ xa lạ, thì còn gì đau đớn nào hơn? Gần gũi tất gan mà nghe như vạn lý quang sang, tình câm nín nên tình đành tuyệt vọng. Tóc mây quằn quại bay trong gió lòng, như lòng em đang báo động tươi vời. Thiên Kiều ơi, sao chiều nay bỗng nhiên anh lo sợ, như đánh mất một cái gì yêu quý. Nếu một mai giữa xa trường anh gục chết, biết ai là người